Công nguyên năm 2035, thần giá nguyên niên, cánh cổng vị diện giữa địa cầu và thần giới đã được mở ra. Thần ma một lần nữa giáng lâm thế giới nơi đã bị chúng lãng quên, chất chứa đầy ác nghiệt. Thần giáng năm thứ 7, nước J diệt vong. Thần giáng năm thứ 11, nước R diệt vong. Thần giáng năm thứ 15, đại hạ trường thành thép vỡ tan, đội quân diệt thần, toàn quân bị diệt. Nhưng mà dẫu cho chỉ còn lại một mình ta cũng quyết bảo vệ mảnh đất này, xả thân vì nghĩa, chết nào có xa. Ta chẳng phải đã chết rồi sao? Đây là căn phòng của ta. Chuyện này là thế nào? Chẳng lẽ bầu trời vẫn một màu xanh ngắt? Nói như vậy, ta đã quay về thời điểm trước thần giáng. Cửu trùng thiên đình kích hoạt thành công. Tiếng gì vậy? Đang tải xuống. Tải xuống thành công. Ai? Ai đang nói đó? Nam Thiên Môn. Lẽ nào nơi đây là thiên cung? Ta trùng sinh rồi, lạc vào thiên cung sao? Nói vậy thì sau thần giáng, thần ma phương Tây tác quái, duy chỉ không thấy bóng dáng chư thần phương Đông ta. Vậy có nghĩa là bí mật của chư thần đại hạ chính là ở đây. Vô số mảnh thông tin đang ồ ạt tràn vào đầu ta, sắp nổ tung rồi. Nghi thức nhận chủ khởi động, đang tiến hành tái tạo cơ thể ký chủ. Tái tạo chỉ số sức mạnh, tái tạo chỉ số nhanh nhẹn, tái tạo chỉ số bền bỉ. Nhận chủ hoàn tất. Thì ra, ta trùng sinh là nhờ hệ thống cửu trùng thiên đình mới có thể trọng sinh. Hơn nữa, ta cảm thấy cơ thể như tràn đầy sức mạnh. Cửu trùng thiên đình tổng cộng có 9 tầng trời, mỗi một tầng trời đều phong ấn sức mạnh của thần minh cổ xưa. Chỉ cần ta bước vào được thiên cung tương ứng thì có thể hấp thụ thần lực của tầng trời đó. Mà muốn mở được thiên cung, cần phải tiêu diệt càng nhiều thần ma, từ đó thu thập thần ma chi lực. Tốt lắm, tuy vẫn chưa rõ ràng lắm rốt cuộc mọi chuyện là thế nào, nhưng có cửu trùng thiên đình, sau khi thần giáng ta sẽ có nhiều phần thắng hơn. Đến đây, đời này ta nhất định sẽ bảo vệ tất cả. Ca, sáng nay chúng ta ăn gì? Muội đói rồi. Muội Ca, mau chạy đi. xin lỗi muội. Kiếp trước ta đã không bảo vệ được muội. Lần này ta thề rằng thần ma khắp thế gian này sẽ không thể nào tổn thương muội được nữa. Ca sao vậy? Không có gì, chỉ là nhớ lại một vài chuyện đau lòng. Lần này ta tuyệt đối không để bi kịch tái diễn. Ca, muội hiểu rồi. Nếu ca thực sự không muốn đi học, vậy hôm nay chúng ta nghỉ nhé.
Báo cáo tư lệnh, đường dây khẩn cấp số 1 có cuộc gọi đến. Đường dây số 1. Đó chẳng phải đường dây chuyên dụng sao? Lẽ nào Trung ương có mệnh lệnh khẩn cấp? Là số máy cá nhân, gọi từ một khu dân cư bình thường. Vậy muội đi học đây. Hôm nay ca ca ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Đây là Thường Hổ Thần. Xin cho biết danh tính của ngươi. Thường tướng quân, hiện tại chúng ta chưa quen biết, nhưng mà tin tức tiếp theo hẳn là đáng để ngài gặp mặt ta một lần. Xin lỗi vì đường đột viếng thăm, bên này đã thông báo qua các ban ngành liên quan, đã được cho phép. Mẹ ơi, mau nhìn kìa, nhiều quân nhân quá. Quân nhân, khu chúng ta xảy ra chuyện gì vậy? Xem ra chuyện không nhỏ đâu. Đáng sợ quá. Chẳng lẽ khu chúng ta có ai phạm tội sao? Xin nhường đường. Đây là ai? Đến tìm hắn sao? Không thể nào. Hắn phạm tội à? Phạm tội thì đã trốn mất rồi. Ngươi là Doanh Triệt. Tư lệnh đang đợi ngươi. Đi thôi, mỗi một phút tiếp theo đều vô cùng quý giá. Mời. Trời ơi, đẹp trai quá. Đây chính là nam thần ẩn mình bấy lâu nay sao? Không ngờ, nơi chúng ta lại có một nhân vật lớn ẩn náu. Thành phố ngầm, trường thành thép, đội quân diệt thần. Phải gấp rút thời gian, có quá nhiều việc phải làm. May thay, trên chiến trường nhân loại đối đầu thần ma, ta chưa bao giờ đơn độc chiến đấu. Doanh Triệt, 17 tuổi, là trẻ mồ côi, từ nhỏ cùng em gái Doanh Bảo Bảo nương tựa vào nhau mà lớn. Hiện tại xem xét, quá trình trưởng thành vô cùng bình thường, không có dấu hiệu bất thường về tâm thần, cũng không có bất kỳ tiền án tiền sự. Vậy ngươi thử nói xem, một người bình thường như hắn, làm sao biết được tình hình bố trí chiến lược hạt nhân của quân ta? Tình huống này chỉ có một khả năng, bí mật quân sự của ta đã bị tiết lộ. Tiết lộ bí mật quân sự là tội chết. Việc này không đơn giản. Trước khi chân tướng được sáng tỏ, đừng dùng tưởng tượng của mình để định đoạt. Cho người điều tra tiếp. Rõ. Ngươi là Doanh Triệt. Thường tướng quân, ngồi đi, cho ngươi 5 phút. Ngươi nói trước đi, làm sao ngươi biết số điện thoại này? Ta không chỉ biết số điện thoại này, mà còn biết rất nhiều tin tức tuyệt mật của quân đội chưa từng công bố. Ta còn biết, trong tương lai không xa, đất nước chúng ta, thậm chí cả thế giới, sẽ rơi vào một cuộc khủng hoảng cực kỳ lớn. Đến lúc đó, lực lượng quân sự các nước đều sẽ bó tay chịu trói. Ta biết ngài rất khó tin, nhưng trong trận chiến này, kẻ địch chúng ta đối mặt là thần ma đến từ thần vực. Chúng phá vỡ hư không đến địa cầu, đối với nhân loại chúng ta mở ra cuộc tàn sát. Nếu ngươi đến đây chỉ là để nói những lời giận cơn thế này, vậy thì ngươi có thể về được rồi. 5 tỷ. Gì cơ? Sau khi thần ma xâm lược địa cầu, chúng đã gây ra vô số tội ác tàn khốc. Sẽ có khoảng 5 tỷ dân chúng vì thế mà bỏ mạng. Đến lúc đó, các nước mới thực sự tập hợp lại để phản kháng đến cùng. Nhưng tất cả đều đã quá muộn màng. Hãy cho ta một lý do để tin tưởng ngươi. Vài ngày nữa tại tây thành của thành phố này sẽ xảy ra một vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng, được gọi là sự kiện 58 Giang Châu. Nếu triển khai sớm, có thể cứu được hơn 200 dân chúng. Ngoài ra, phiền ngài đến nơi này trước, trục vớt một thứ, ta sẽ chứng minh cho ngài bằng chứng về sự tồn tại thực sự của thần minh. Ta về rồi. Ca đi đâu vậy? Sao giờ này mới về? Đói quá. Xin lỗi, hôm nay ca hơi bận. May mà chợ vẫn chưa đóng cửa. Đợi chút, ta nấu cơm ngay. Cứ cảm thấy như mình đang ở trong mơ vậy. Suýt chút nữa đã quên mất ở nhà còn có muội muội. Cách lần thần giáng đầu tiên, còn lại khoảng 2 tháng nữa. Muốn bảo vệ tốt cho muội muội, cần phải chuẩn bị nhiều hơn nữa. Còn hệ thống nữa, từ sau lần kích hoạt thành công trước đó, đến nay vẫn không có phản ứng gì. Muốn mở thiên cung, cần thần ma chi lực. Diệt thần ma bây giờ vẫn chưa được. Không có võ thần đao, ta hiện tại cùng lắm chỉ là một người thường có chút võ lực. Xem ra, đã đến lúc phải đến nơi đó rồi. Bảo, no căng bụng rồi không ăn nổi nữa.
Tìm thấy rồi, hài cốt thần ma. Kiếp trước, ta chính là trong một lần nguy hiểm, tình cờ lạc vào nơi này. Trong đống hài cốt thần ma này đã được võ thần đao công nhận, từ đó có được sức mạnh chống lại thần ma. Do thấy sự tồn tại của năng lượng thần ma, yêu quái trong truyền thuyết khi sống là mỹ nhân, chết đi hợp thể cùng nhện độc, trở thành nữ lang chi chủ đáng sợ. Tại sao nơi này lại có thứ này tồn tại? Rõ ràng lúc này thần minh còn chưa giáng lâm. Ngạo phạm rồi. Da của con yêu này lại cứng đến mức này sao? Ngay cả hài cốt thần ma cũng không thể phá vỡ phòng ngự của nó. Xem ra phải mau chóng tìm được võ thần đao mới được. Đừng có kêu loạn nữa, bị bảo vệ phát hiện thì phiền đấy. Bên trong có tiếng động, quả nhiên có kẻ xâm nhập. Gọi tổng bộ, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 có người xâm nhập, yêu cầu chi viện. Chết tiệt, kiếp trước đến đây cũng đâu có con nhện này. Tơ nhện này lại ăn bằng cả thần cốt. Lạc Tân phụ cấp ép. Nếu là ta thời kỳ toàn thị kiếp trước, cũng chỉ một đao là xong. Của đúng là rồng xà nước cạn bị tôm treo, hồ xuống đồng bằng bị chó khinh mà. Đao vô chủ vốn là bản mệnh pháp khí của võ thần đại hạ. Võ thần đao theo cái chết của võ thần mà rơi vào trạng thái phong ấn, trở thành đao vô chủ. Đến lượt ta trổ tài rồi. Con nhện thối, nhận chủ. Kỳ lạ, kiếp trước nhận chủ có phản ứng mạnh mẽ thế này sao? Đao của ta đâu? Ta đã đợi người rất lâu rồi. Ta là đạo ý chí cuối cùng của võ thần còn lưu lại thời gian. Võ thần, đạo ý chí cuối cùng. Thần lực của ta không còn nhiều nữa. Nếu ngươi đến trễ hơn một chút, e rằng ta đã hoàn toàn tiêu tán. Khoan đã, nói như vậy, kiếp trước khi ta đến, vì quá muộn nên thần lực đã tiêu tán. Con nhện cũng vì bị thần lực ảnh hưởng mà biến dị. Thảo nào kiếp trước ta không gặp phải. Đây là những gì võ thần tu luyện cả đời mà có được. Không chỉ là võ kỹ và tâm đắc cảm ngộ, mà còn có sự lĩnh hội sâu sắc về võ đạo. Ngươi cần chăm chỉ tu luyện, lĩnh hội thông suốt, mới có thể điều khiển võ thần kiếm. Đến lúc đó, ngươi không chỉ tung hoành ngang dọc trên chiến trường, mà còn có thể tiến xa hơn trên con đường võ đạo. Thì ra là vậy, ta hiểu rồi. Đời này trùng sinh, không chỉ lấy được võ thần đao, mà còn kế thừa võ đạo. Chuyện càng lúc càng thú vị. Tiền bối yên tâm, ta sẽ không để ngài thất vọng. Phá phong, bát đao. Thành công tiêu diệt Lạc Tân phụ. Điểm thuộc tính cộng 1. Ký chủ mỗi lần tiêu diệt thần ma sẽ nhận được điểm thuộc tính tương ứng. Điểm thuộc tính có thể dùng để tăng cường thuộc tính bản thân, từ đó cải tạo cơ thể ký chủ cho đến khi đạt trạng thái võ thần. Xin chọn thuộc tính để cộng điểm. Hệ thống này còn có chuyện tốt thế sao? Giết một con được cộng 1 điểm. Cộng điểm thuộc tính thành công. Chúc mừng ngài lần đầu tiêu diệt Lạc Tân phụ, thành công hấp thụ thần ma chi lực của Lạc Tân phụ. Cửu trùng thiên đình, trung thiên, tầng trời thứ nhất. Tiến độ mở khóa là 10%. Khi tiến độ đạt 100%, có thể tiến vào trung thiên, mở khóa sức mạnh của thần minh phương Đông. Tu luyện tại trung thiên có thể nhanh chóng nâng cao tu 6, đẩy nhanh quá trình thành thần. Cái gì? Nơi này lại có thể tăng tốc tu luyện sao? Phát hiện một lượng nhỏ thần lực võ thần đang tiêu tán trong không khí. Hiện dùng huyết nhục của Lạc Tân phụ và hài cốt thần ma làm vật dẫn để tái ngưng tụ lượng thần lực võ thần này. Tiến hành chuyển hóa. Chuyển hóa thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được một quả trứng.
Không ổn. Báo cáo tổng bộ, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 hải cốt chưa xác định bị trộm. Xin nhắc lại, khu khảo cổ chờ khai phá số 1 hải cốt chưa xác định bị trộm. May mà vừa rồi đã tăng cường độ nhanh nhẹn của cơ thể, nếu không thì thật sự bị bắt rồi. Nhưng mà bên trong của trứng này là gì nhỉ? Kaka, bữa tối hôm nay là trứng đà điểu sao? Hiền Mẫn cường viện sĩ, sóng gió lớn quá, ngài vẫn nên về khoang tàu trước đi, cẩn thận đừng để bị cảm, sức khỏe của ngài quan trọng. Không ngờ rằng đây lại chính là sự thật. Toàn thân dài hơn 60 mét, chỉ riêng đường kính sọ đã 8 mét. Hơn nữa, độ cứng vượt qua mọi vật chất ta biết. Bên trong còn chứa lượng lớn vật chất chưa xác định. Thần minh thực sự. Báo cáo tư lệnh đã xác nhận. Ngay vừa rồi, Tây Thành đột ngột xảy ra hỏa hoạn. Do tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hỏa kịp thời, tạm không có thương vong về người. Nguyên nhân là gì? Đội chuyên gia đang tiến vào trung tâm vụ nổ để điều tra thêm. Theo manh mối hiện tại kết luận thống nhất là thiên thạch va chạm. Cái gì? Thiên thạch? Vậy chẳng phải đã loại trừ yếu tố con người sao? Chắc chắn không? Tây Thành Giang Châu đột ngột xảy ra hỏa hoạn. Do cứu hỏa kịp thời, tạm không có thương vong về người. Nguyên nhân vụ việc đang chờ điều tra thêm. Sau đây xin thuật lại một tin. 2 ngày trước, Lăng cổ đường số 1 xảy ra vụ trộm mỗi lúc nửa đêm. Đám cháy lớn khiến người ta kinh hoàng này không gây ra thương vong và ảnh hưởng gì đáng kể. Trứng đà điểu. Trứng. Ngủ thiếp đi rồi. Chào ngài Thường tư lệnh. Đây là thần minh mà ngươi nói sao? Vâng. Đây chính là sọ của lục dực thiên thần cấp AC. Thứ này hẳn có thể chứng minh lời ta nói rồi chứ. Đây chính là người đã tiên đoán vụ hỏa hoạn ở Giang Tướng Châu. quân, Lại thế còn nào? khiến quân đội Vụ phát hỏa được hoạn bộ lần sọ trước sinh chúng vật ta đã lạ cứu này hơn sao? 200 người. Mà tương lai, chúng ta sẽ cứu được hơn 5 tỷ sinh mạng. Bất kể là ai, trước bằng chứng xác thực như vậy, đều không thể không rung động. Truyền lệnh toàn quân, quân khu trung ương lập tức bước vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Bên trung ương ta sẽ đi báo cáo. Nhưng thưa tư lệnh, cho dù những gì hắn nói trước đó đều là thật, thì chuyện thần minh xâm lược cũng quá kỳ lạ. Có cần phải cứ theo lời lão thường mà làm, mọi trách nhiệm ta gánh vác. Liên quan đến an nguy của nhân dân, dù cẩn trọng đến đâu cũng không thừa. Quốc tạ, chàng trai trẻ, ngươi là Tiểu Triệt phải không? Quốc tạ, sao ngài lại đến đây? Đưa tài liệu cho ta, vừa rồi nói bộ sọ khổng lồ trước mắt này là của thần minh sao? Vâng, thưa quốc tạ, đây chính là kẻ thù của chúng ta. Chúng sẽ khiến hàng triệu bá tánh lưu lạc, máu nhuộm đỏ non sông Đại Hạ, khiến dân chúng các nước phải khuất phục, dâng lên linh hồn, trở thành những cái xác biết đi chỉ biết ca tụng thần minh. 15 năm sau, khiến văn minh nhân loại hoàn toàn biến mất. Nếu chúng ta phát hiện được hài cốt, vậy tức là những thần minh này có thể bị tiêu diệt phải không? Hơn nữa, chúng đã từng bị tiêu diệt trên địa cầu. Vâng, có thể tiêu diệt. Ví dụ như lục dực thiên thần cấp AC này chính là bị hậu nghệ bắn hạ 5.000 năm trước, rơi xuống Đông Hải. Khoan đã, ngươi nói hậu nghệ trong thần thoại sao? Đó cũng là có thật à? Vâng, mặc dù thần thoại trên thế giới này đa phần là sản phẩm từ thời thượng cổ khi thần minh xâm lược, nhưng mà có một loại là ngoại lệ. Vào thời thượng cổ, thần minh của thần giới từng xâm lược thế giới này, cuối cùng bị chư thần phương Đông đánh đuổi. Thần minh của thần giới, chúng thông qua việc nuốt chửng tín ngưỡng lực của các chủng tộc thờ phụng mình, làm nguồn gốc sức mạnh. Nhưng chư thần phương Đông thì khác, nhục thân của họ rèn luyện đến cực hạn, thông qua truyền thuyết và sự nghiệp vĩ đại của bản thân mà lột xác, cuối cùng trở thành thần minh. Vậy thì vấn đề là, nếu nói thần minh của chúng ta đã xuất hiện vào thời thượng cổ, vậy lần này liệu có xuất hiện không? Trong trận đại chiến thượng cổ, đa số chư thần phương Đông đã tử trận. Sau này, thần minh phương Đông dần trở thành truyền thuyết, không còn ai thế nữa. Kiếp trước, chúng ta cũng từng hy vọng như vậy, nhưng chư thần phương Đông vẫn vắng mặt trong cuộc chiến, chưa từng lộ diện. Cuối cùng địa cầu hướng về diệt vong.
nhưng vẫn còn cửu trùng thiên đình. Nhưng hiện tại ngay cả tầng trời thứ nhất của thiên cung cũng chưa mở được. Phải nhanh chóng chuẩn bị những gì có thể triển khai trước. E rằng lần này chúng ta chỉ có thể dựa vào chính mình. Thật không ngờ lão tử cả đời này còn có cơ hội ra đấu với thần minh. Chưa đầy 2 tháng nữa, hải thần thật ra đâm sẽ giáng lâm. Khi đó, hải thần sẽ chỉ huy hải thú dưới trường tác chiến. Địa điểm đổ bộ chúng chọn là Hồ Tây của Tự Do Quốc và Đông Hải của Đại Hạ. Vùng chiến sự sẽ bao trùm toàn bộ Thái Bình Dương. Như vậy thì, ngươi thấy chúng ta nên làm gì? Để bảo vệ nhân dân Đại Hạ, chúng ta phải gấp rút thời gian xây dựng một tuyến phòng thủ. Có thể gọi nó là kiên cố nhất mặt đất, Trường Thành thép. Kiên cố nhất mặt đất. Sao mình lại nói ra từ đó trong một dịp quan trọng thế này? Về việc tạm nghỉ học ở trường, đã lo liệu xong cho ngươi rồi. Ta biết rồi, Phiền Tư lệnh rồi. Vì cái gì mà đột nhiên lại ví dụ thế kia? Kiên cố nhất mặt đất. Công trình xây dựng Trường Thành thép cũng đã khởi động. Đừng nói nữa. Chắc chắn là do ta vừa trùng sinh về thân thể này. Miệng bất giác thốt ra vài từ. Ca ca, em gái người rất đáng yêu. Chắc hẳn rất muốn bảo vệ em gái mình nhỉ. Tiếp theo, có sắp xếp gì không? Vâng, Trường Thành thép là lá chắn bảo vệ nhân dân Hoa Hạ. Nhưng chúng ta không thể dựa vào lá chắn để giành chiến thắng. Tư lệnh, chúng ta cần vũ khí đối phó với thần minh, nhân tài đặc biệt và sức mạnh phản kháng. Không vấn đề gì, tuyệt đối toàn lực ủng hộ. Chỉ là những thứ khác ta đều hiểu, nhưng ta không hiểu sức mạnh phản kháng mà người nói rốt cuộc là gì. Đó là di sản cuối cùng mà chư thần phương Đông để lại cho nhân loại. Họ sẽ trở thành lưỡi đao sắc bén tiêu diệt thần minh. Tư lệnh, không hay rồi. Chuyện gì? Hốt hoảng thế. Ca ca, ở đây vui quá. Chơi lâu vậy mệt rồi phải không? Đưa muội về ngay đây. Chẳng qua là muội vô tình nghe được điện thoại, nhất quyết đòi theo, ta mới đưa muội đến đây. Ngươi nói gì? Tiểu Triệt, em là tạm thời ngươi không đi được rồi. Kỳ lạ, sao không có thiên thạch? Hello, các chuyên gia có nghe thấy không? Hello, quái vật. Chính là nơi này rồi. Ai? Người mình. Ta là đặc phái viên Danh Triệt, đến đây để điều tra vụ hỏa hoạn lần này. Đặc phái viên. Đội chuyên gia có tin tức gì không? Không, tối hôm xảy ra vụ việc, Đội chuyên gia tiến vào khu vực trung tâm vụ nổ rồi mất tích. đến nay không có bất kỳ tin tức gì. Sau đó, chúng tôi đã phong tỏa nơi này, đảm bảo không có người khác vô tình lạc vào khu vực nguy hiểm này. Thiên thạch đâu? Trong hố thiên thạch, không tìm thấy thiên thạch. Còn nữa, lần liên lạc cuối cùng của đội chuyên gia có nhắc đến quái vật. Đúng. Sau đó, họ đã mất liên lạc. Ta đi xem hố thiên thạch, tôi dẫn đường cho ngài. Không cần, ta biết vị trí ở đâu. Gã này thật kỳ lạ, còn mang theo một quả trứng bên mình. Quái vật sao? Hiện trường của thực giống như thiên thạch va chạm, chỉ là mùi vị có chút kỳ lạ. Đây là do thấy phản ứng năng lượng thần ma. Lại là phản ứng thần ma. Kiếp trước, vụ hỏa hoạn đột ngột này đã gây ra thiệt hại và ảnh hưởng vô cùng lớn. Khi đó, mọi người đều lo đối phó với thảm họa trước mắt, mà bỏ qua phía sau có thể ẩn chứa nguyên nhân sâu xa hơn. Thời gian trôi qua, chân tướng e rằng cũng đã bị kẻ có ý đồ che giấu. Quả trứng này sao lại tự chạy được thế? Đứng lại, đừng chạy. Đứng lại cho ta. Ngươi chạy nữa đi. Thời buổi này, sao trứng lại chạy nhanh hơn cả người thế? Lần này xem ngươi chạy đi đâu.
Nếu không phải hệ thống nói ngươi sắp nở, ta mới lừa lấy trộm ngươi từ chỗ muội muội. Xích sắt bị cháy đứt, không nhốt được nó nữa, mau báo cho gia chủ. Mau đuổi theo, đừng để nó chạy thoát. Có sao không? Không được, cứ thế này đều sẽ bị thiêu chết mất. Kẻ nào sợ thì rút lui trước, những người còn lại giúp ta cầm cự thêm nửa canh giờ. Gia chủ đang trên đường đến. Cẩn thận. Lợi hại thật. Khô lâu hỏa, các ngươi ở yên đây đừng động. Chờ đã, mau quay lại, ngươi sẽ bị thiêu chết đó. Lần này cũng rất ngầu. Chúc mừng ngài lần đầu tiêu diệt khô lâu hỏa. Nhận được thuộc tính 1 điểm. Đang hấp thụ thần ma chi lực của khô lâu hỏa. Hấp thụ sức mạnh. Cửu trùng thiên đình, trung thiên, tầng trời thứ nhất. Tiến độ mở khóa là 20%. Được cứu rồi. Lại có thể một đao giết chết khô lâu hỏa. Hắn rốt cuộc là ai? Không thể chặn tay trực tiếp vào nó. Ta tên Lý Tiểu Lộc, đến từ Kinh Châu, là truyền nhân đời thứ 37 của Lý gia võ quán. Tên này, Lý gia ở Kinh Châu là thế gia cổ võ đứng thứ 3 đại hạ. Dù đã ẩn cư nhiều năm, cũng chưa từng phai nhạt trong ký ức mọi người. Không ngờ, hắn lại chưa từng nghe qua danh tiếng Lý gia ta. Dù sao đi nữa, chuyện vừa rồi, cảm ơn ngươi. Dù sao nếu không có ngươi, chúng ta đều đã bỏ mạng rồi. Nói đi, ngươi muốn ta báo đáp ngươi thế nào? Gì cũng được. Trừ việc làm điều gian ác, đốt giết cướp bóc và lấy thân báo đáp thì không được. Còn nữa, không biết xưng hô với người thế nào. Cứ gọi ta là danh triệt. Lý tiểu thư, ngươi vừa nói không thể chặn tay trực tiếp vào nó. Xem ra, ngươi rất rõ lai lịch của thứ này. Có thể giới thiệu một chút không? Không giấu gì ngươi, ta rất hứng thú với thứ này. Ngươi hứng thú? Ta phải nói bí mật ma tinh cho ngươi sao? Điều này không thể đáp ứng. Không thể chặn tay trực tiếp là vì nó chứa một loại năng lượng chưa rõ. Tiếp xúc quá lâu, có thể sẽ xảy ra chuyện không hay. Ngươi nghĩ ta sẽ nói cho ngươi biết sao? Ngoài chúng tôi, không ai biết rõ sự tồn tại của thứ này. Hơn nữa, một khi tiếp xúc quá lâu, ma tinh có thể khiến sinh vật xảy ra biến dị. Quái vật vừa rồi xuất hiện cũng là do ảnh hưởng của loại năng lượng này. Rồi sao nữa? Ta hình như điều nên nói và không nên nói ta đều nói cả rồi. Tên này mạnh như vậy, ta thậm chí còn không biết hắn là bạn hay thù. Cứu mạng. Lẽ ra ta nên tìm hiểu rõ thân phận của hắn trước mới phải. Bí mật của ma tinh kiếp trước thuộc về bí mật quốc gia tối cao, do tiền lão phát hiện đầu tiên. Do tồn tại khiếm khuyết chí mạng nên đã bị loại bỏ trực tiếp. Chi tiết cụ thể chưa từng tiết lộ ra ngoài. Gia tộc không biết từ xó xỉnh nào chui ra này, lại biết được tác dụng của nó. Ngươi, sao ngươi lại ở đây? Sao lại ở đây? Chẳng phải ngươi đưa ta đến đây ngồi sao? Nói rằng ở đằng kia không tiện nói chuyện. Ý ta là lúc chúng ta sắp không chống đỡ nổi, sao ngươi lại đột nhiên xuất hiện? Ngươi nói cái này à? Vì thế ở đây cháy. Đi ngang qua xem thử, thấy các ngươi đang đánh nhau. Không đúng rồi, ý ta là ngươi rốt cuộc là ai? Ta là đặc phái viên điều tra vụ hỏa hoạn trong thành lần này, nên mới xuất hiện ở đây. Điều tra? Sao vậy? Chuyện này thật ra hôm nay có đặc phái viên đến thăm cũng không thông báo cho ta. Chẳng phải là thất lễ sao? Biểu ca, ở bên ngoài phải gọi là gia chủ. Vâng, gia chủ. Tiểu Lộc muốn nói là vụ hỏa hoạn đó nói cho cùng là do chúng tôi gây ra. Gia chủ, trước mặt điều tra viên còn cần che giấu gì nữa sao? Chàng trai trẻ, e là ngươi cũng đoán được rồi. Vụ hỏa hoạn xảy ra trước đó chính là do con quái vật khô lâu đó gây ra. Nó vốn là người, chỉ là vì bị nhiễm một loại cổ vật cùng nguồn gốc năng lượng với ma tinh. Năng lượng đặc biệt phát ra từ đó cuối cùng biến thành một tồn tại giống như quái vật. Thứ năng lượng đặc biệt chưa rõ mà họ nói
Thực ra chính là thần ma chi lực nhỉ? Có nhện trước đó cũng là vì tiếp xúc với sức mạnh thần ma mà bị nhiễm. Nếu là vậy, e rằng các chuyên gia đã sớm không còn tính mạng rồi. Không biết là cổ vật gì. Cổ vật này có thể nói là cấm vật. Từ xưa đến nay là bí mật chung mà các thế gia cổ võ chúng ta cùng nhau bảo vệ. Nhiều thế kỷ qua vẫn luôn do mấy thế gia cổ võ chúng tôi luân phiên bảo quản. Về chi tiết cụ thể của nó, ta không thể kể rõ, chỉ có thể nói cho người biết, khi tiếp xúc với nó, thời gian dài sẽ có khả năng bị nhiễm. Những năm gần đây, không biết vì sao, thời hạn nhiễm bệnh đang không ngừng rút ngắn. Lẽ nào là do thần giáng sắp đến? Theo thông lệ, người trông coi cấm vật mỗi tháng thay phiên một lần để tránh tiếp xúc lâu dài dẫn đến nhiễm bệnh. Nhưng mà tối ngày mùng 8 tháng 5, một tình huống chưa từng có đã xảy ra. Theo thông lệ, người trông coi cấm vật mỗi tháng thay phiên một lần để tránh tiếp xúc lâu dài dẫn đến nhiễm bệnh. Nhưng mà tối ngày mùng 8 tháng 5, một tình huống chưa từng có đã xảy ra. Dù thời gian chưa đến 1 tháng, người trông coi vẫn không may bị nhiễm bệnh, biến thành quái vật. Quái vật mới sinh này, sức mạnh yếu ớt nhưng tốc độ rất nhanh. Lúc ta khống chế nó, không cẩn thận để nó trốn thoát. Không ngờ, nó bay được nửa đường thì kiệt sức, rơi từ trên không xuống, cuối cùng gây ra thảm họa hỏa hoạn này. Sau khi bắt nó về, ta ra ngoài, chuẩn bị một số việc để tiêu diệt nó. Không ngờ, lại suýt nữa gây ra đại họa. Thì ra là vậy. Ta có thể tận mắt xem cổ vật này được không? Xin lỗi, cổ vật này là cấm vật, không tiện cho người khác xem. Nếu người muốn biết nó rốt cuộc là thứ gì, không cần tìm đâu xa. Chẳng phải ngươi cũng có một món sao? Ta... Ý ngài là thanh đao trên người ngươi. Đời này lại có người trước thần giáng đã biết bí mật của thần ma. Cái gì? Thanh đao này lại cũng là một cấm vật sao? Thanh đao này khi nhận chủ, năng lượng khó mà dò dỉ ra ngoài. Cũng khó trách người không nhận ra. Thanh đao này không đơn giản đâu. Thật ra không giấu gì hai vị, thanh đao này của ta là vật gia truyền, tổ tiên đại hạ truyền lại. Cũng là gia truyền nhỉ, hay là vừa mới khai quật được? Thời gian có hạn, Lý tiên sinh, để điều tra rõ ràng vụ việc này, e là ta cần mang khối ma tinh này về. Không sao, ngươi cứ mang đi. Đa tạ, nhưng nhớ phải cẩn thận, đừng biến thành quái vật. Nhưng thế gia cổ võ này không đơn giản. Xem ra phải cho người đến điều tra họ. Biểu ca, hắn đã rời đi rồi. Nếu con quái vật đó đã chết, sự việc đã kết thúc. Bảo mọi người thu dọn chuẩn bị rời đi. Vâng, nơi này không còn an toàn nữa, phải di chuyển căn cứ rồi. Muội muội, ca về rồi. Gần đây ca không biết bận rộn gì nữa. Đầu tiên là nghỉ học vào quân đội, suốt ngày không thấy bóng dáng. Vừa xem nhật ký vừa ngủ thiếp đi à? Một khi thần giáng đến, ta có thể không có cách nào bảo vệ muội mãi được. Tốt nhất là tìm cho muội một món cấm vật giống như võ thần đao, để muội có khả năng tự bảo vệ. Ngươi có thể biến tiểu ái thành đại ái không? Đó không phải là biến tiểu ái. Đời này lại có người trước thần giáng đã biết bí mật thần ma. Thế gia cổ võ này rốt cuộc có bí mật gì? Chẳng phải ngươi cũng có một món sao? Thanh đao trên người ngươi. Sao tình yêu của ta lại là tiểu ái, tình yêu của hắn lại là đại ai? Sao muội tỉnh rồi? Là do ta xem tivi to quá à? Không đâu. Đây này, nguyên vẹn không sứt mẻ. Kỳ lạ, sao ma tinh bên trong lại ít đi? Không đời nào. Ca, trứng nở ra rồi. Báo cáo, cây đinh thép khổng lồ thứ 107.001 đã đóng xong. Rất tốt, phải đẩy nhanh tiến độ. Rõ. Con vật này thật kén ăn, ngoài ma tinh ra không ăn gì cả. Theo hệ thống phòng thủ ven biển, dự án trường thành thép kiên cố nhất mặt đất đã đạt được tiến triển quan trọng. Theo bản thiết kế trường thành thép kiên cố nhất mặt đất do đồng chí Doanh Triệt đề xuất,
Tính đến hiện tại, 720 đoạn công trình trọng yếu toàn tuyến ven biển. đều đã bắt đầu thi công. Theo tiến độ hiện tại, dự kiến trong thời gian ngắn nhất là 50 ngày hoàn thành công đoạn cuối cùng. Tại sao? Tại sao cái tên kiên cố nhất mặt đất lại được quyết định như vậy chứ? Dài 2 vạn cây số, cao hơn mặt biển 300 m, móng rộng 500 m, sẽ hòa làm một với thềm lục địa, là chắn thép bao trùm toàn bộ hải phận. Công trình kỳ vĩ như vậy, từ thiết kế đến hoàn công chỉ mất hơn 50 ngày. Không thể tin nổi. Đúng vậy, Bản thiết kế trường thành thép kiên cố nhất mặt đất do đồng chí Doanh Triệt cung cấp, ngay cả Viện trưởng Viện Khoa học cũng khen không ngớt lời. Thiên tài. Không, bản thiết kế chỉ đóng vai trò định hướng. Để mà hoàn thành, vẫn phải dựa vào sự vất vả của đông đảo công nhân xây dựng.